Hello, xin chào tất cả các bạn. Thì hôm nay mình sẽ làm một video là làm về xúc xích chiên. Mình coi mà trên mạng người ta ăn nè, không biết có ngon không nữa, tại mình chưa ăn lần nào hết trơn. Nè, nó vậy nè, đó. Cái bự nha, mình mua một bọc luôn á. Một bọc là 5 cây, là một bọc là 20.000, một bọc 20.000. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi chiên nha. Rồi mình đã bắt chảo dầu lên nha. Cái dĩa xích nè, cái này nó trơn quá, gấp đổ không được bởi mình bỏ tay luôn. Dính quá dính rồi. Tiếp tục bỏ cho nha. Mình làm nó với lửa nhỏ nè, nhỏ thôi, chiên cái chừng 10-15 phút là được rồi. Bỏ vô hết luôn rồi, cái dĩa nè. Đó. Mình có để mấy cái khăn này cho nó dần đừng có văng lên tường á các bạn. Nó văng lên là dầu mỡ dính lên tường, nó dơ lắm. Rồi, đây thành quả mình đã chiên xong rồi nè. Mình ăn bằng nẻ nha, mình cắt ra làm hai với các bạn dễ ăn. Nè, nhìn nè. Chén đây là chén nước chấm. Chấm vô. Nào mình sẽ ăn cho các bạn coi nha. Nóng quá, nóng nhưng mà ngon nha các bạn. Nóng nóng với lại tương ớt nè, nó cay cay, tương ớt cay cay ngon. Với cái này nè, nó giờ như là nó chiên nó vậy nè, miếng nó vậy nè, nó giòn á, ngon các bạn. Thiệt không tin các bạn làm thử đi, ngon cực kỳ luôn. Nè, ăn miếng này nha. Hết sảy con 37. Chấm thiệt cay mới ngon. Ăn nha. Đúng không? Không quá ngon. Bạn đợi mình cái nha, mình đi lấy đồ cái. Nè, bắt đầu nha. Ăn tiếp. Ngon các bạn. Nè, ăn mình nè. Cái cây tại mình chiên chín quá, nó vậy nè. Tuyệt vời, quá ngon. Có thể các bạn thử ăn đi, ngon lắm. Bột một rễ.
5 cây mà 20.000 là một bọc luôn các bạn, nguyên một bọc luôn á. Nóng nóng mà ăn ngon. Bạn chiên ăn liền á, chứ đừng để nguội, nguội hết ngon rồi, nguội lạnh ngắt à. Chiên ăn liền á, nó nóng đã lắm. Mình thì mình mới làm video mình chưa biết làm nhiều, bởi có cái gì không vừa lòng các bạn thì thông cảm nha. Ăn tiếp nè. Thích làm video từ nhỏ rồi, tại mình nhỏ mà mình chưa làm được, bởi giờ mình mới làm nè. Mình còn nhỏ mà mình làm cũng như chưa được như người ta, với các bạn thông cảm nha. Nóng. Nó trong nó vậy nè. Cái này chưa chín không, mà gì cũng ngon nè. Đối với mình là hết sảy, còn hơn chứ hết sảy luôn. Để mình có ra các bạn, mình đi lấy nước một cái. Rồi mình mới vừa uống nước xong, nước mà không có đem ra, tại vì chai nước nó bự lắm, mình uống mà mỗi lần uống rồi đi cái lạnh là mỗi lần lấy ra là uống à, bởi mình không có đem ra. Tiếp tục nghe các bạn. Ngon quá. Đây. Đây là nó chín nè, ngon. Ngon lắm bạn. Trời. Các bạn ăn nó có một cái lợi biết sao không? Vừa rẻ nè, các bạn chiên lên nó ngon hơn cái mà còn nó ngon hơn cái mà còn trong vỏ mà bạn ăn luôn. Này chiên lên nó ngon, nó thấm vô nó ngon. Với các bạn chấm tương ớt nè, tương ớt chiên su nó ngon lắm các bạn. Cái này nó đã lắm, ăn tuyệt vời. Nè, tiếp tục nha. Mình ăn cũng đã no rồi đó. Hết nổi rồi. Ăn hết nổi rồi. Quá no. Còn 2 cây. Chắc mình để ngồi mà chiều đi học về chắc mình ăn quá. Chứ giờ ăn hết nổi rồi, no quá no. Đã. Thì cảm ơn các bạn đã xem hết video.
Nếu các bạn thấy mà như hay thì các bạn nhớ bấm đăng ký, subscribe và chia sẻ cho mình nha. Cảm ơn các bạn. Các bạn nhớ làm thử nha. Các bạn nhớ like và chia sẻ, đăng ký cho mình. Cảm ơn các bạn nhiều. Bye.